đi dạo trong công viên và gặp băng ghế. Chụp ảnh thế này thì lãng phí vẻ đẹp mùa thu. Di chuyển camera sang một góc chéo, ngồi ở mép ghế, một tay tựa lưng ghế, một tay cầm chiếc lá. Bố cục đường chéo với một tay tựa lưng ghế. Tựa cả hai tay vào lưng ghế, ngẩng đầu lên và nhắm mắt lại. Đi sang ngang và chụp từ bên cạnh. Dùng thân cây và cành cây tạo thành khung